Good evening everyone, I'm glad I come back again. Xin chào tất cả anh chị ạ, em là Doan, em đã quay trở lại trong chương trình ngày hôm nay rồi đấy. Trong chương trình ngày hôm nay với chủ đề Presentation, chúng ta sẽ cùng nhau đi qua những mẫu câu này, từ vựng là những cái tips để anh chị có thể tự tin hơn trong quá trình mình thuyết trình bằng tiếng Anh nha. Đặc biệt là trong ngữ cảnh môi trường công sở nữa. Thì đồng hành cùng với em Doan ngày hôm nay thì em sẽ có sự góp mặt của chị Xuân Hương. Chị Xuân Hương thì đến từ phòng chuyên môn của AROMA, đã đồng hành cùng rất là nhiều anh chị trong con đường chinh phục kỹ năng giao tiếp tiếng Anh rồi. Thì chị Xuân Hương ơi, chị sẽ giới thiệu một chút về bản thân mình nha, để những anh chị học viên cùng tham gia trong cái chương trình webinar này có thể làm quen với mình ạ. Hello everyone, my name is Hương. I'm a teacher of AROMA. Welcome into our webinar session today, which is about presentation. Em rất vui khi được đồng hành cùng anh chị trong buổi chia sẻ ngày hôm nay mang tên Làm chủ kỹ năng thuyết trình bằng tiếng Anh. Với chủ đề ngày hôm nay là chủ đề thuyết trình, presentation, làm chủ kỹ năng thuyết trình bằng tiếng Anh. Thì chúng ta sẽ cùng với cô Hương đi qua nhiều hơn những cái nội dung học tập chủ yếu là bằng tiếng Anh rồi, và những cái tips, kỹ năng để hỗ trợ cho anh chị trong quá trình mình thuyết trình bằng tiếng Anh làm sao cho hiệu quả. Thì cái chủ đề thuyết trình này chắc chắn là một cái chủ đề vô cùng cần thiết với anh chị, đặc biệt là những anh chị người đi làm. Mình cần phải thuyết trình trong công việc này, thuyết trình về nội dung báo cáo, thuyết trình về sản phẩm cho đối tác. Thì có rất là nhiều ngữ cảnh để anh chị có thể ứng dụng cái tình huống này vào. Thì làm thế nào để chúng ta làm chủ được? Thì cô Hương sẽ cùng với anh chị bắt đầu chương trình bằng việc xem qua một video nha. The British imposed a lot of unpopular taxes on the American colonists and didn't let them elect representatives to the British government. In retaliation, the Americans started to boycott British goods. In 1773, Americans in Massachusetts dumped a shipload of British tea into Boston Harbor. This became known as the Boston Tea Party. As punishment, the British imposed laws known as the Intolerable Acts, including the Quartering Act, which made Americans let British soldiers live in their homes. Some of the American colonies created a Declaration of Rights and Grievances, which they sent to Britain, but the British just sent soldiers to the colonies to put down any rebellion. This led to the first battles of the Revolution at Lexington and Concord. Okay, so what do you think about that presentation? Is it good or bad? For sure, it's not really good, right? Okay, so besides the language, I would like to give you some tips to make a good presentation. First one, remember to face the audience. Okay, you have to make eye contact with the listeners. Second one, you need to speak loud enough to make sure that everyone can hear what you're saying. And next, just smile to feel more relaxed and confident. And the last one, remember to make sure that the phone is off. Okay, then it cannot distract you from the presentation. Yes. Okay, vậy bên cạnh yếu tố ngôn ngữ thì chúng có 4 điều mà chúng ta cần lưu tâm. Đó là thứ nhất là hãy nhìn vào khán giả khi mình nói. Thứ hai, nói đủ to để mọi người nghe thấy. Thứ ba, hãy nở một cười thật tươi khi thuyết trình để chúng ta cảm thấy thoải mái hơn và tự tin hơn. Và cuối cùng, anh chị nhớ tắt chuông điện thoại khi thuyết trình nhé. So now let's see how he changed after 1 week with our tips. Ranjit is first up again today, and I look forward to his new presentation. Jorge, could you dim the lights, please? Good morning. Today I'd like to talk about the causes and effects of stress and how to cope with stress. Stress has many causes, including work or school, life events, changes, or unrealistic expectations of yourself. Some effects of stress include headaches, trouble sleeping, depression, or lack of concentration. I know how hard it can be to deal with stress. Last year, I started working after school to save for college, but I didn't have time to do homework and my grades went down. I had trouble sleeping, I only ate junk food, and I stopped hanging out with my friends. Fortunately, I was able to talk with a school counselor to manage my stress. She suggested that I reduce my hours at my job, eat healthy foods, and get some exercise. So I literally started walking home from school and bringing my lunch. I also asked my teachers for extra help. Now, I feel better.
It's important to recognize when you're stressed and to ask for help. Thank you. Well, is it much better now? Yes, he is a good speaker, right? So can you do like him? Sure, you can, but let's learn some vocabulary and structure that I'm going to share now. Vâng ạ, vậy là chúng ta sẽ cùng đi qua các cấu trúc câu và các từ vựng. Ngay sau đây em sẽ chia sẻ với các anh chị làm thế nào để anh chị có thể sử dụng những cái cấu trúc câu và từ vựng đó trong bài thuyết trình bằng tiếng Anh của mình. Okay, as you can see on my slide, to have a good presentation, we have 5 main parts that we're gonna go through together. The first one, start your presentation. Second one, outline the presentation. Next is organize the information, and the fourth part is about dealing with problems, and the final part is conclusion. Như anh chị có thể thấy trên slide đúng không ạ? Chúng ta có 5 phần chính mà chúng ta sẽ phải đi qua. Thứ nhất là bắt đầu bài thuyết trình như thế nào. Thứ hai, vạch ra các ý chính của bài thuyết trình. Thứ ba là tổ chức thông tin khi nói. Thứ tư là anh chị sẽ xử lý những cái vấn đề xảy ra trong cái thuyết trình như thế nào. Và cuối cùng là chúng ta sẽ kết thúc bài thuyết trình của mình. Okay. To facilitate your practice, I will provide you with a case study. It's about the sales reproduction. So all of you can work on that with the vocabulary and structures. Vâng, để anh chị dễ hình dung hơn thì anh chị có thể sử dụng cái case study của em ngày hôm nay, đó là về báo cáo bán hàng tháng 6 ạ. Và tất cả những cái từ vựng và cấu trúc câu ngày hôm nay thì anh chị có thể áp dụng để nói luôn. Sau đó thì anh chị có thể sử ứng dụng những cái từ vựng cấu trúc này vào cái tình huống thực tế của mình, được không ạ? Okay, now let's begin with part 1, how to start your presentation. At the beginning, you should introduce yourself and the topic. Okay, you can say, to introduce yourself, hello, my name is Hướng and I work in marketing departments. Vâng, đây là một cấu trúc rất đơn giản, anh chị có thể sử dụng để nói về bản thân mình một chút, đúng không ạ? Nào, bây giờ anh chị hãy cùng luyện tập cùng em nhé. Hello, my name is, I work in, well done. Okay, or you can say in another way. Hello everybody, before we begin, let me introduce myself briefly. I'm Hương and I'm the head of accounting department. Okay, briefly nghĩa là ngắn gọn, hãy giới thiệu ngắn gọn, đúng không ạ? Giới thiệu ngắn gọn về bản thân tôi. Bây giờ em chị hãy luyện tập cấu trúc này cùng em nhé. Okay. Hello everybody. Before we begin, let me introduce myself briefly. My name is, and I'm the. Yes. Okay. Very good. Next, just introduce the topic. I have 3 main structures here. Okay, first, today I'm going to talk about. Second, my presentation is called. Next, I'd like to talk to you today about. Okay, với 3 cấu trúc này và cùng với cả topic hôm nay em đã đưa ra cho anh chị đó là về sales reproduction. Bây giờ anh chị hãy sử dụng cái chủ đề này để ứng dụng vào 3 cấu trúc này nhé. Okay, now let's practice. Today, I'm going to talk about the sales reproduction. Okay, next, my presentation today is called sales reproduction, right? Okay, I'd like to talk to you today about the sales reproduction. Đôi khi là có những cái chủ đề mà anh chị thấy rằng là ôi, nhạc rất là nhàm chán và có thể mọi người không muốn nghe, thì anh chị nên sử dụng những cái sau nhé. Thứ nhất, okay, first, use interesting facts or statistics. Anh chị hãy sử dụng những cái thông tin, những con số thống kê thật là thú vị. For example, do you know that 80% of our revenue is from only 20% of our customers? I'm here today to talk about the sales report and how to increase the profit for next month by focusing on the such potential customers. Ok, với phần này thì các anh chị có thể thấy là em sử dụng con số là 80-20 đúng không ạ? Đây là nguyên lý Pareto ạ. Ok, và anh chị có thấy là con số này có thú vị không ạ? Yes, và có thể là gì ạ? Làm cho người nghe chú ý hơn vào bài thuyết trình của mình. Ok. Next, you can use the problems and solutions or short stories. You know, everybody loves stories, so you can earn their attention easily. Vâng ạ, với ví dụ vừa rồi thì em có nói đến con số là 80 và 20. Các anh chị đã bao giờ nghe thấy con số này chưa ạ? Đó là một nguyên lý tên là
Rồi, đó là nguyên lý Pareto. Ok, anh chị thấy con số này có thú vị không? Rồi, thay vì chúng ta nói là I'm here today to talk about the sales report, rất là nhàm chán, thì anh chị có thể cho thêm cái con số này vào. Like, do you know that 80% of our revenue is from only 20% of our customer? Ở đây thì em có từ revenue. Revenue nghĩa là gì ạ? Là doanh thu. Ok, đó, anh chị có biết rằng 80% doanh thu của chúng ta đến chỉ từ 20% khách hàng thôi ạ. Okay, so I'm here today to talk about the sales report and how to increase the profit for next month by focusing on such potential customers. Rồi ạ, với từ increase, anh chị biết là increase là tăng hay giảm ạ? Ok, là tăng, đúng rồi. Vậy profit là lợi nhuận. Ok, yes, profit. Next is focusing on, tập trung vào, đúng không ạ? Focusing on, okay, and potential là tiềm năng, rồi những khách hàng tiềm năng. Đó, ok, vậy anh chị đã hiểu cái phần này chưa ạ? Ok. Vâng, với phần vừa rồi em vừa hướng dẫn anh chị sử dụng các con số thống kê thú vị để làm thế nào bài thuyết trình của mình mở màn được ấn tượng nhất và thu hút được người nghe, đúng không ạ? Vâng, ngoài ra em còn hai cách nữa, đó là mình dẫn dắt chủ đề theo hướng problems or solutions, đó là vấn đề và giải pháp, hoặc là short stories là những câu chuyện ngắn. Đó, trong những phần này em đã ghi rất chi tiết trong slide. Em nghĩ rằng những cái từ vựng và những cấu trúc câu ở đây sẽ rất hữu ích cho anh chị. Tuy nhiên, thời gian có hạn cho nên anh chị vui lòng tải slide về và nghiên cứu thêm ở nhà giúp em ạ. Ok. Next, you should outline your presentation, right? So that it is convenient for the audience to follow what you say. Vâng, với phần này thì anh chị cần phải đưa ra những cái ý chính của bài thuyết trình trước khi đi vào thông tin chi tiết để người nghe có thể nắm được là những cái ý gì mình sẽ nói trong bài thuyết trình của mình. Okay, so I have an example here. Em có cái ví dụ là về gì ạ? Báo cáo bán hàng tháng 6, đúng không ạ? Em có 3 ý chính ở đây. Là report of June, những báo cáo bán hàng tháng 6 này. Next is reasons, nguyên nhân tại sao lại có sự thay đổi trong doanh thu. Next is solutions and target, những giải pháp và những mục tiêu cho tháng tới. Vậy anh chị sẽ dẫn dắt vào những cái ý chính này như thế nào? Chúng ta sẽ phác thảo như thế nào? Okay, you can say, my presentation today will be in 3 main parts. Firstly, I'd like to talk about. Secondly, I'll analyze. Finally, let's discuss. Đó, với phần này anh chị có thể nói là bài thuyết trình hôm nay của tôi bao gồm 3 phần. Phần thứ nhất, tôi sẽ nói về, for example, I'd like to talk about the report of June. Tôi sẽ nói về báo cáo tháng 6. Secondly, I analyze the reasons. Đúng không? Thứ hai là tôi sẽ phân tích những cái lý do tại sao mà có sự sụt giảm trong hoặc là sự thay đổi trong doanh thu. And finally, let's discuss solutions and targets. Cuối cùng thì chúng ta sẽ cùng thảo luận về những nguyên nhân, về những giải pháp cũng như là những mục tiêu cho tháng tới. Okay, this is the first way or another way. Hoặc anh chị có thể sử dụng cách khác. First of all, I continue with. To finish, Đó, anh chị có thể sử dụng 3 cái ý mà em đã để trong case study để áp vào những cái cấu trúc này. Nó rất là dễ dàng thôi, đúng không ạ? Rồi. Vâng, hoặc là em có một cái phần nâng cao hơn một chút về ví dụ của em ở đây ạ. Firstly, I'd like to talk about some figures and we have to face with the current situation. Đó, đầu tiên thì tôi xin nói về một số các số liệu báo cáo này và thực tế là chúng ta đã đối mặt với cái thực trạng đó, đúng không ạ? Thứ hai, secondly, I analyze the reason for the revenue changes. Thứ hai là tôi phân tích lý do tại sao doanh thu lại thay đổi. Finally, let's discuss together to come up with the timely solutions. Đó, cuối cùng thì chúng ta sẽ cùng thảo luận cùng nhau để đưa ra những cái giải pháp kịp thời. Đó, đây là một số ví dụ của em. Là anh chị có thể để ý được những cái cấu trúc câu cũng như từ vựng em đã bôi đậm ở đây để mình có thể áp dụng vào những cái tình huống mà anh chị sẽ nói ạ. Vâng, bây giờ anh chị hãy thực hành cùng em nhé. Rồi ạ.
Firstly, I like to talk about some figures and we have to face with the current situation. Secondly, I analyze the reason for the revenue changes. Finally, let's discuss together to come up with the timely solutions. Okay. Rồi ạ, giờ chúng ta sẽ sang phần tiếp theo. Okay, so let's move on to the next part. This is word power. Yes, and with this part, I will provide you with some useful vocabularies. Okay, với phần này em sẽ cung cấp cho anh chị những cái từ vựng rất là hữu ích mà anh chị có thể sử dụng khi mà nói về cái báo cáo, là sales reports. Okay, and here, how many words you can see in the table? Anh chị có thể nhìn thấy có những từ vựng, 5 từ vựng ở đây đúng không ạ? Okay, the first one, how do you say it? Yeah, okay, good. Figure. Repeat after me. Figure. Okay, what does it mean? Yes, in English, it's an amount expressed in numbers. Mà chúng ta có thể là rất nhiều anh chị đã nhìn thấy từ này rồi đúng không ạ? The figure, nó nghĩa là số liệu, những con số mà thể hiện được những cái ý nghĩa gì đó, ví dụ trong báo cáo này, những số liệu thống kê này, về doanh thu này, đúng không ạ? And next one, plummet. Plummet. Rồi, thông thường thì anh chị có thể biết là giảm đúng không ạ? Chúng ta có những từ giảm, ví dụ nói về việc giảm của một cái thông thường chúng ta có biết những cái từ giảm đúng không ạ? Ví dụ như là decrease or go down đúng không ạ? Giảm. Rồi, tuy nhiên hôm nay em sẽ cung cấp cho anh một từ vựng đó, plummet, nghĩa là giảm rất mạnh. Đó, okay. Fall very quickly and suddenly. Next word. Next word. Dramatically. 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 Okay, what does it mean? Yes, it means suddenly or obviously. Đó, nghĩa là chúng ta nhìn thấy cái sự thay đổi của một số liệu thay đổi một cách đột ngột và đáng kể. Okay. And next, meanwhile. Meanwhile. Đó, nghĩa là trong khi, đúng không? Cái từ này thì chúng ta sẽ để ở đầu câu này. Khi mà chúng ta đang nói về một sự việc diễn ra, sau đó chúng ta meanwhile, trong khi đó thì có một sự việc gì đó diễn ra. Okay. And the last word is exceed. Okay, remember we have ik and seed. Short e and long e. Rồi chúng ta có gì ạ? Y ngắn đúng không ạ? Âm y ngắn e và âm y dài ạ. E. Okay. Now repeat after me. Ik. Seed. Exceed. Exceed. Yes, very good. Yes, it means go past and plant limit. Đó, nghĩa là đi vượt quá cái mà nghĩa là vượt quá một mức hạn đã được ra kế hoạch đúng không ạ? Ở đây chúng ta có nghĩa của từ exceed, nghĩa là vượt quá. Okay. Now, again, from number 1 to number 5, we have figure, plummet, dramatically, meanwhile, exceed. Yes, you got it. Now, let's check out the vocabulary to see how much you remember those words. Okay, so now let's check up the vocabularies to see how much you remember those words. Ok, bây giờ chúng ta hãy cùng kiểm tra xem là anh chị nhớ những từ vựng nào thông qua những hình ảnh và những định nghĩa sau đây nhé. Ok, number 1. Let's look at the picture. Yes, what do you see? And the meaning is to go past and plant limits. And the answer is C. Exceed. Exceed. What does it mean? Rồi, nghĩa là gì anh chị ạ? Vâng, đây đáp án là đáp án C đúng không ạ? Đó nghĩa là vượt quá, đúng rồi, khi chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh đó đúng không ạ? Đó, một mũi tên này cao nhất đó thì nghĩa là vượt quá. Rồi, exceed. Yes. Next word. Yes. You see a lot of numbers here. Okay. What is it? An amount expressed in numbers A, B, C, or D. The answer is D. How do you say it? Figure. Figure. Okay, good. Vâng, đáp án của chúng ta là đáp án D đúng không ạ? Figure.
Rồi chúng ta với đáp án như chúng ta có thể thấy là đáp án A kia thì cái từ vựng đã bị viết sai chính tả, đúng không ạ? Vâng, và đáp án B là argue, là một nghĩa khác, đúng không ạ? Và đáp án C là fiction. No, it's another meaning, and exactly D, figure. Rồi, và chính xác ở đây chúng ta có đáp án D, số liệu, figure. Yes. Nice. Okay. You have 5 minutes, you have 5 seconds to give the answer. Rồi, anh chị có 5 giây để đưa ra câu trả lời ạ. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Yes, and the answer is A. No, the answer is D, plummet. To fall very quickly and suddenly. Giảm rất là mạnh, đúng không ạ? Giảm sâu giống như chúng ta nhìn thấy cái bức ảnh trong slide đây ạ. The meaning is why something else is happening. A, B, C, or D. Okay, just focus on the spelling. Chúng ta hãy nhìn vào, chú ý vào những cái cách viết nhé. Chính tả, xem là từ nào là viết đúng chính tả nhất. Okay. Yes, the answer is A. Yes, meanwhile. Nghĩa là gì ạ? Trong khi đó, đúng không ạ? Okay. And the last word is quite difficult. Khá là khó, đúng không ạ? Đây em có đưa ra những cái từ, những cái chữ cái đã được sắp xếp lẫn lộn. Bây giờ anh chị hãy làm thế nào để tạo ra một cái từ vựng giống như là những từ mà chúng ta đã vừa được học. Đó, một từ vựng nào ạ? Okay. And the answer is dramatically. Wow, yes, well done everyone. Rồi, và tất nhiên để có thể nhớ rõ hơn và biết cách áp dụng những cái từ vựng này vào đúng trong ngữ cảnh thì chúng ta cần có một tình huống thực tế để chúng ta thực hành. Okay, so now let's take a look at the sales report. Và bây giờ chúng ta hãy nhìn vào cái bảng báo cáo bán hàng sau đây. Yes, you can see. Yes, we have two products here, blankets and pillow, right? With the number of sold blankets and pillow in May and June. Chúng ta nhìn thấy những cái sản phẩm mà công ty bán ra, đó là về chăn và gối này, và có những cái số liệu về mục tiêu bán hàng của tháng, những số lượng chăn gối được bán trong tháng 5 và tháng 6, đúng không ạ? Rồi. So how do you describe this table? Vậy làm thế nào để anh chị có thể miêu tả được cái bảng biểu này? Ok, đầu tiên thì anh chị hãy quan sát một chút vào cái bảng này. Ví dụ tháng 5 chúng ta có con số là gì ạ? 1.600. Vậy với mục tiêu là 1.600, vậy là tháng 5 đã đạt cái mục tiêu của tháng, đúng không ạ? Vậy chúng ta có một cụm từ ở đây, đó là đạt mục tiêu, meet the targets. Ok, như anh chị có thể nhìn thấy ở đây ạ. Rồi, meet the targets. Đó. Và tiếp theo chúng ta có thể nhìn thấy là số liệu của tháng 6, số lượng bán ra thì lại giảm sâu so với cả tháng 5, đúng không ạ? Giảm cách đột ngột. Đó. Vậy thì chúng ta sẽ sử dụng động từ gì ở đây? Plummet. Yes, plummet. Very good. Và tiếp theo đó về phần pillows, phần bán gối, đúng không ạ? Thì chúng ta có thể thấy là tháng 5 thì số liệu thì chưa được đạt với mục tiêu. Nhưng mà sang tháng 6 thì con số đã đến là 1.500, đã tăng rất là tăng rất là đáng kể. Ok, vậy thì chúng ta sẽ miêu tả cái bảng này như thế nào bằng tiếng Anh? Ok, so now let's practice. Yes. Okay, as you can see from the figures, we met the target in May with 1,600 blankets sold. However, the number in June plummeted to 200. Meanwhile, the number of sold pillows dramatically increased to 1,500 in June, which exceeded our monthly target. Đó, anh chị có thể đây là em có đưa ra 3 cấu trúc câu, đúng không ạ? Rồi có những câu thì là câu đơn, rất là đơn giản, nhưng mà cũng có những câu là câu ghép, đúng không ạ? Thì anh chị hãy xem là mình có thể học được những gì từ những câu này nhé. Rồi, đây em đã ứng dụng như các anh chị đã thấy trong cái bảng những cái số liệu sau đây. As you can see from the figures, we met the target. Chúng ta đã đạt được mục tiêu, đúng không ạ? Chúng ta có cụm từ meet the target. Tuy nhiên thì ở đây là chúng ta nói về những gì đã xảy ra. Khi nói về báo cáo như đã diễn ra rồi thì chúng ta sử dụng thì quá khứ đơn, đúng không ạ? Đây là động từ meet, chúng ta chuyển thành met. Yes. Rồi ạ. Met the target in May
with 1,600 blankets sold. However, tuy nhiên, đúng không ạ? Số liệu tháng sau nó có sự chênh lệch, có sự thay đổi, vậy chúng ta sử dụng từ however. Tuy nhiên thì con số vào tháng 6 đã giảm sâu xuống 200. Ok. Meanwhile, trong khi đó, the number of sold pillow dramatically increased. Trong khi đó thì số lượng gối được bán thì đã tăng rất là đáng kể, lên tới 1.500 trong tháng 6, và điều đó đã exceeded, vượt qua cái mục tiêu bán hàng của tháng đó rồi. Yes, now let's move on to the next part. Okay, with the third part, I will show you how you can organize information with the suggested sentences. Vâng, với phần này thì em đưa ra một số cấu trúc câu hướng dẫn các anh chị làm thế nào để tổ chức các ý, các thông tin trong bài học. Ok, ví dụ như là các anh chị có thể chuyển ý như thế nào, sử dụng cấu trúc nào. Okay. Hoặc là các anh chị có thể đưa thêm các thông tin chi tiết vào một ý tưởng như thế nào. Rồi, bởi vì thời gian có hạn cho nên em đã cung cấp hết tất cả cấu trúc ở đây rồi. Hy vọng là anh chị sẽ ở lại đến cuối giờ và tải slide về và đọc thêm về các thông tin này giúp em nhé. Okay. Okay, you know, during our presentation, problems are unavoidable. So you should know how to deal with such situations. Yes. As you can see, I have 3 main problems that you may meet it frequently. The first one, you realize that you said something wrong or didn't explain something clearly. The second one, you forget to mention something important. What? And third one, someone might ask you a question and you don't know how to answer the question. Okay, so 3 problems. Thứ nhất là chúng ta có những vấn đề gì đây ạ? Rồi chúng ta nhận ra là chúng ta đã nói cái gì sai, hoặc là chúng ta chưa giải thích rõ cái vấn đề đó. Thứ hai, chúng ta quên mất một ý quan trọng. Vậy làm thế nào? Và thứ ba là có thể ai đó sẽ hỏi chúng ta một cái câu hỏi rất là khó và chúng ta không biết trả lời. Vậy thì anh chị sẽ xử lý tình huống như này như thế nào ạ? Okay, so I would like to go into more detail with the third problems. Vâng ạ, em sẽ đi sâu hơn vào cái vấn đề thứ ba, và vấn đề đó là rất nhiều anh chị không biết trả lời câu hỏi như thế nào khi mà anh chị thấy câu hỏi này rất khó. Ok, yes. Vấn đề thứ ba là vấn đề là anh chị không biết trả lời câu hỏi khó như thế nào. Vậy em sẽ giúp anh chị biết cách làm thế nào để mình ứng phó được với những cái câu hỏi đó, được không ạ? Yes. Let's get started. Yes. The first way, you can delay giving the answer. Yes, you can say, I'd like to deal with that question later if that's alright. And this one, I'm not in a position to answer that right now, but I'll get back to you later this week. Rồi, vâng, với hai câu này thì chúng ta thấy là có ý nghĩa là gì ạ? Đều có ý nghĩa là tôi xin trả lời câu hỏi này sau. Okay, yes, here we can see a very useful structure for you, I'm sure. Be in a position to do something or to be able to do something. Đó, ở đây em có một cấu trúc rất là hay, anh chị có thể áp dụng luôn. Đó là be in a position to do something. Nó nghĩa là gì ạ? To be able to do something, nghĩa là có thể làm được việc gì đó. Đó, okay. Yes, and I have some example below. I hope that one of you can practice with me later. Vâng ạ, và em có một số ví dụ ở đây. Em hy vọng rằng sau cái phần này thì có một anh chị nào đó có thể sẵn sàng luyện tập cùng em. Okay? Yes. Next, to deal with difficult question, you can ask a question back or ask other audience. You can say, that's a very good point. What does everyone else think? Or, that's an interesting question. Before I answer, I'd like to know what's your take on this. Yes. Vâng ạ, với cái phần này thì một cách rất thông minh đó ạ. Các anh chị nếu mà không thể trả lời câu hỏi đấy, anh chị có thể hỏi lại cái người đó suy nghĩ như thế nào, hoặc chúng ta có thể hỏi ý kiến của những người cùng xem. Ok, và từ đó chúng ta có thể có thời gian để nghĩ thêm hoặc là nghiên cứu thêm đó để trả lời cái câu hỏi này. Yes, and here you can see the structure. What's your take on this? It means what do you think? Yes, you can use this structure right now. Vâng ạ, có một cấu trúc câu rất là hay là what's your take on this? Nó cũng nghĩa là gì? What do you think? Đó, anh chị có thể sử dụng ngay cấu trúc này, đúng không ạ? Rồi. And yes, I have the example here. And the third way,
you can answer the all-word question. You can dismiss the question. What does it mean? With dismiss the question, you can refuse to answer the question if the question is not relevant to the discussion. Vâng ạ, phần này thì chúng ta có thể gọi là chúng ta có thể không trả lời câu hỏi đấy, từ chối trả lời câu hỏi đấy nếu như cái câu hỏi chúng ta cảm thấy không thực sự liên quan đến cái phần thuyết trình ngày hôm nay. So you can say, thanks for your question, but I don't see how that connected to what I'm saying. Or, thank you for your inputs, but I don't think that's relevant to today's discussion. Okay, let's make a conclusion for your presentation. You just remember two things. First, summarize what you have presented before. Two, say thank you to your audience for their listening. Vâng, sau khi chúng ta đã thuyết trình chi tiết những thông tin vừa rồi thì anh chị hãy cùng kết thúc cái bài thuyết trình của mình ạ. Ok, anh chị hãy nhớ đầu tiên để kết thúc bài thuyết trình của mình chúng ta cần phải tóm tắt lại những cái gì chúng ta đang nói. Thứ hai đó là chúng ta cần cảm ơn những cái người xem, người nghe vì họ đã lắng nghe bài thuyết trình của mình. So you can say, let me sum up then. Firstly, we looked at. Secondly, last but no means least. Ok, với phần này chúng ta có thể hiểu rằng là hãy để cho tôi tóm tắt bài thuyết trình của mình. Đầu tiên thì chúng ta đã nhìn vào vấn đề. Thứ hai là vấn đề gì ạ? Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng đó là ok, and that brings me to the end of my presentation. Và tôi xin kết thúc bài thuyết trình của mình tại đây. Thank you for your listening. Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe. Okay, so you finished your presentation. Now, I'd like to wrap up what we have learned today. Okay, I and you have gone through some parts like useful tips and vocabulary, start the presentation, outline the presentation, organize the information, deal with the problems and conclusion. Vâng, em xin tóm tắt bài học ngày hôm nay của chúng ta. Được chưa ạ? Đầu tiên thì chúng ta đã cùng đi qua các tips để thuyết trình hiệu quả dựa vào cái video ban đầu này và một số cái từ vựng em đã cung cấp cho anh chị trong phần word power. Đó, và chúng ta đã được học những cái cấu trúc câu liên quan đến việc bắt đầu bài thuyết trình như thế nào, nó phát thảo các ý tưởng của bài thuyết trình ra sao này, tổ chức các ý thông tin khi nói này, xử lý các vấn đề trong khi thuyết trình và cuối cùng đó là kết thúc bài thuyết trình. Em hy vọng là những kiến thức hôm nay em đã chia sẻ cùng anh chị có thể áp dụng vào những cái tình huống thực tế của mình, những bài thuyết trình thực tế của mình sau này ạ. Em tin rằng nếu anh chị lặp đi lặp lại, đúng không ạ? Chúng ta có sự luyện tập đều đặn, luyện tập đủ nhiều thì chúng ta có thể hoàn toàn làm chủ được cái bài thuyết trình của mình. Ok. Như vậy là chúng ta đã cùng nhau trải qua 30 phút của lớp học không đồng tập 8 với chủ đề làm chủ kỹ năng thuyết trình bằng tiếng Anh. Trong buổi học ngày hôm nay, anh chị đã cùng giảng viên tìm hiểu bí quyết triển khai một bài diễn thuyết bằng tiếng Anh hoàn chỉnh. Ngoài ra, anh chị cũng đã biết thêm những từ vựng đắt giá và thực hành với những tình huống quen thuộc khi thuyết trình. AROMA hy vọng rằng các anh chị đã nắm rõ cho mình những kiến thức để có thể tự tin giới thiệu chủ đề và thu hút đối tác trong mọi cuộc họp sau này. Anh chị hãy luyện tập thường xuyên tại nhà để có phản xạ tự nhiên và nói tiếng Anh thật mượt mà nhé. Dành cho những người đã tham gia buổi học, AROMA xin gửi tặng anh chị toàn bộ slide bài giảng của buổi học cùng phân quà vô cùng giá trị cho người đi làm. Anh chị đăng ký ở link trong phần mô tả nhé. Hẹn gặp lại anh chị vào buổi học số 9 lúc 20 giờ tối thứ 5 tuần tới. Anh chị hãy đăng ký kênh YouTube của AROMA và bấm chuông để nhận được những thông báo mới nhất từ chương trình. Và để biết thêm thông tin chi tiết, anh chị có thể theo dõi AROMA trên các nền tảng xã hội khác dưới đây.